này nói về là La Mã thì mình có một cái cây New hai La Mã, hai La Mã nha. Hai La Mã thì nó không có quý bằng một La Mã. Cây này cây New này, hàng dán là Vintage 1937. Tài gỡ khó. Cái này thì bên trong cũng là của thị trường Nhật ha. Cái đây này là giá là 89,5 yên nè. Nhật nó trưng bày xong rồi nó đưa về thị trường Việt Nam bán. Cái này bữa mình mua như triệu 7, triệu rưỡi hay triệu 7 gì đâu mình nhớ, nhưng triệu 7 triệu 8 nha. Cái này là hai La Mã. Hai La Mã thì cũng hiếm thôi nhưng mà không bằng một La Mã. Một La Mã có giá trị hơn. Còn nhà đầu tiên. Cái này thì new nha. Đó. Cái này là buồng đốt cũng 14 lỗ ha. Kiểu dáng thì Vintage 1937. Đây còn tem hết ha. Đúng rồi, nó còn cái tem dán giữ cái này lại nữa mà bữa mình gỡ, mình kiểm mình gỡ mình bỏ. Nếu mà chơi đời cha đời thì hai quyền bên trái và hai quyền bên phải là cũng là 1986. Thì cây này cũng là cũng vỏ trùng ruột. Cái này bữa mình mua giá cao là vô tình nó vỏ trùng ruột mình cũng ưng mình mua nè. Bạn nào sinh năm 1986 mua cái này thì hết bài. Này hàng new trưng bày ha, cũ theo năm tháng ha, tem còn y hết. Này là kiểu 1937, Vintage 1937, vỏ trùng ruột nha. Đây hai La Mã. Đây hai quyền trái hai quyền phải. Mình test âm thanh nha. Đó. Âm thanh bén nè. Thường là người ta nói là đời La Mã nó hưởng kêu hay hơn so mấy cái đời 21 22 mình thấy nó không kêu không hay bằng. Còn đời La Mã là cái âm thanh búa này nó hay. Ở nước ngoài cái việc âm thanh búa nó không có quan trọng, nhưng mà ở Việt Nam mà người ta lại thích mới khổ quá. Này chưa vô xăng đâu nha anh em.